Bài thứ nhất, The Merchants of Venice, Những Nhà Buôn ở Venice, tác giả William Shakespeare. Chapter 1, chương 1, The Moneylenders, những người cho vay tiền. I have a story to tell. It is a story of love and hatred, a story of giving and taking, a story of laughter and tears. Tôi có một câu chuyện để kể, một câu chuyện về tình yêu và sự thù hận, một câu chuyện về sự cho đi và nhận lại, một câu chuyện về nụ cười và những giọt nước mắt. This story was told a long time ago, but it still has as much meaning today as it did then. Câu chuyện này được kể lại từ rất lâu, khoảng thời gian dài về trước. But it still has as much meaning today. Nhưng cho đến ngày hôm nay nó vẫn mang nhiều ý nghĩa, nó vẫn có nhiều ý nghĩa. As it did then, như nó đã làm vào thời buổi đó. It happened in a city called Venice in Italy. Nó xảy ra ở một thành phố tên là Venice ở Italy. This beautiful city rests like crown jewel on the Adriatic Sea. Thành phố xinh đẹp này giống như là một viên ngọc quý tọa lạc ở trên biển Adriatic. There lived a moneylender named Shylock in Venice. He earned a lot by lending money to merchants. Có một người tên là Shylock, có một người cho vay tiền tên là Shylock, sống ở Venice. He earned a lot by lending money to merchants. Ông ta kiếm được rất là nhiều bằng cách cho vay tiền đến những nhà buôn. Many people hated Shylock. Some people hated him because he forced merchants to repay him in terrible ways. Others hated him simply because he was Jewish. Rất là nhiều người ghét Shylock. Một vài người ghét ông ta bởi vì ông ta cưỡng ép những nhà buôn trả tiền lại cho ông ta bằng những cái cách rất là tồi tệ. Những người khác thì ghét ông ta đơn giản bởi vì ông ta là người Do Thái. Of all the merchants who lived in Venice, one hated Shylock more than the others. His name was Antonio. Trong tất cả những nhà buôn sống ở Venice, một người ghét Shylock hơn những người khác. Tên anh ấy là Antonio. Shylock hated Antonio as well. This was because Antonio was a very generous moneylender. He lent money to people in trouble and often didn't charge them interest. Shylock cũng ghét Antonio như vậy. This was because Antonio was a very generous moneylender. Đó là bởi vì Antonio là một người cho vay tiền hào phóng. He lent money to people in trouble. Anh ấy cho vay tiền đến những người trong những lúc khó khăn, and often didn't charge them interest, và thường thì không tính thêm tiền lời, interest. Shylock lost a lot of business because of Antonio's generosity. More importantly, Shylock hated Antonio because he was a Christian, and Antonio hated Shylock because he was a Jew. Shylock mất rất là nhiều chuyện kinh doanh because of Antonio's generosity, bởi vì cái sự hào phóng của Antonio. More importantly, quan trọng hơn, Shylock hated Antonio because he was a Christian. Shylock ghét Antonio bởi vì anh ấy là một người theo đạo Kitô. And Antonio hated Shylock because he was a Jew. Còn Antonio thì ghét Shylock bởi vì ông ta là một người Do Thái. In those days, Jews and Christians didn't like each other. They couldn't agree about anything. They couldn't understand each other's religion or culture. Vào những ngày đó, vào thời buổi đó, Jews and Christians, những người theo đạo, những người Do Thái và những người Kitô hữu, didn't like each other, không có thích nhau, không có ưa gì nhau. They couldn't agree about anything. Họ không thể đồng tình về bất cứ chuyện gì. They couldn't understand each other's religion or culture. Họ không thể hiểu người kia về tôn giáo và văn hóa. Antonio and Shylock often ran into each other at the Rialto. Antonio và Shylock thì thường tình cờ gặp nhau, tình cờ gặp người kia, người này tình cờ gặp người kia at the Rialto, tại Rialto.
The Rialto was a business center of Venice. Rialto là business center, một trung tâm kinh doanh, trung tâm kinh tế of Venice, của Venice. When the two met, they would have an argument. Antonio would often yell at Shylock for the heartless way of doing business. Shylock often thought about ways to get even with Antonio. When the two met, khi hai người gặp nhau, they would have an argument. Họ thường xảy ra những tranh cãi. Antonio would often yell at Shylock. Antonio thì thường la mắng, thường chửi Shylock for the heartless way of doing business, bởi vì là những cái cách vô cảm trong cái việc kinh doanh của ông ta. Shylock often thought about way to get even with Antonio. Shylock thì thường nghĩ về những cái cách có thể trả đũa Antonio. Almost everyone in Venice really Antonio. Hầu hết mọi người ở Venice thì rất là thích Antonio. They felt that he was kind and honest. Họ cảm thấy rằng anh ấy tử tế và tốt bụng, thật lòng. The merchants especially admired him. Những nhà buôn thì rất là ngưỡng mộ cậu ấy. They knew that he would help them when they were in hard times. Họ biết rằng anh ấy sẽ giúp họ khi mà họ rơi vào những cái hoàn cảnh khó khăn, trong những lúc mà họ khó khăn. Antonio's best friend was a young man named Bassanio. Người bạn thân nhất của Antonio là một người đàn ông trẻ tên là Bassanio. Bassanio's family was very rich. Gia đình của Bassanio thì rất là giàu có. His parents had given him money, but Bassanio had spent it all. Cha mẹ của anh ta thì đã cho anh ta tiền, nhưng mà Bassanio had spent it all. Bassanio đã tiêu xài hết. In the past, Antonio had helped him in many ways. Trong quá khứ, Antonio đã giúp anh ta rất là nhiều lần, rất là nhiều cách. In fact, he already owed Antonio lots of money. Thực ra thì Bassanio đã nợ Antonio rất là nhiều tiền, lots of money. Antonio never said no to Bassanio. Antonio thì chưa bao giờ nói không với Bassanio. It seems Antonio was happy to share his money with his friends. Nó dường như rằng Antonio hạnh phúc, thì rất là hạnh phúc khi mà chia sẻ tiền của anh ấy với những người bạn. One day Bassanio came to Antonio for another loan. Một ngày nọ thì Bassanio tìm đến Antonio cho một cái khoản vay mới. Antonio, I have great news. I've fallen in love with someone. Her name is Portia. Antonio, tôi có một cái tin vui này. I've fallen in love with someone. Tôi đã rơi vào tình yêu, tôi đã có một tình yêu với với một người. Her name is Portia. Cô ấy tên là Portia. She's the most beautiful woman in the world. And not only that, she's rich too. Cô ấy là người phụ nữ đẹp nhất trên thế giới này. And not only that, không chỉ có vậy, she's rich too. Cô ấy giàu có nữa. Her father passed away recently, and she is going to inherit lots of money. Cha của cô ấy thì vừa qua đời recently, and she is going to inherit lots of money. Và cô ấy thì đang thừa kế rất là nhiều tiền, lots of money. That's wonderful news, Bassanio. That's wonderful news, Bassanio, said Antonio. Đó là một tin tuyệt vời, Bassanio. Antonio nói. It sounds like she's a wonderful woman, but does she love you as much as you love her? Nó nghe như là cô ấy là một người phụ nữ tuyệt trần. But does she love you as much as you love her? Nhưng mà cô ấy có yêu cậu giống như là cậu yêu cô ấy không? Of course she does. Tất nhiên là có rồi. When she looks at me, her eyes are full of love and respect. When she looks at me, khi mà cô ấy nhìn tôi, her eyes, đôi mắt của cô ấy are full of love, tràn đầy tình yêu, and respect, sự ngưỡng mộ, trân trọng. Listen, I want to buy some gifts for her. The only problem is that I don't have any money right now. Nghe nè, tôi muốn mua một ít quà cho cô ấy. The only problem is, vấn đề duy nhất là I don't have any money right now. Tôi không có bất cứ một đồng nào bây giờ. Tôi không còn tiền nữa.
I know I owe you a lot of money, but can I borrow a little more? Tôi biết là tôi nợ bạn rất là nhiều tiền. But can I borrow a little more? Nhưng mà tôi có thể mượn thêm một ít nữa được không? I promise I'll pay you back. Tôi hứa là tôi sẽ trả lại cho bạn. Bassanio, you know that my money is your money. I gladly lend it to you anytime. Bassanio, bạn biết là tiền của tôi thì cũng như là tiền của bạn. I gladly lend it to you anytime. Tôi rất là vui, rất là hạnh phúc chia sẻ với bạn, cho bạn mượn bất cứ khi nào. The only problem is that I don't have any money right now. Vấn đề duy nhất của tôi là hiện tại tôi không có. Right now, hiện tại tôi không có bất cứ một đồng nào. I spend all of my money on merchandise. I can't help you. I'm sorry. Tôi đã dành toàn bộ số tiền của tôi vào hàng hóa. Tôi không thể giúp bạn. Tôi rất là xin lỗi. What should I do? Asked Bassanio. She'll never marry me unless I give her some gifts. Don't worry, said Antonio. I know what you can do. What should I do? Tôi nên làm gì bây giờ? Bassanio hỏi. She'll never marry me unless I give her some gifts. Cô ấy sẽ không bao giờ cưới tôi trừ khi mà tôi tặng quà cưới cho cô ấy. Give her some gifts. Don't worry, said Antonio. Đừng có buồn, đừng có lo lắng. I know what you can do. Tôi biết là bạn có thể làm gì. You can borrow money from a moneylender named Shylock. He always has money on hand. Bạn có thể mượn tiền từ một người cho vay tên là Shylock. He always has money on hand. Ông ta luôn luôn có sẵn tiền. Money on hand, tiền ở trong tay, tiền có sẵn. He'll certainly lend you money if I sign a loan agreement. Ông ấy chắc chắn sẽ cho bạn mượn tiền if I sign a loan agreement, nếu mà tôi ký vào một hợp đồng vay mượn. I make lots of money when my merchandise arrives. Tôi sẽ có được rất là nhiều tiền when my merchandise, khi mà hàng hóa của tôi arrives, đến, khi mà hàng hóa của tôi đến. I'll pay him back then. Tôi sẽ trả lại cho ông ấy khi đó. Thanks Antonio, you really are a great friend. Cảm ơn Antonio, bạn thực sự là một người bạn tuyệt vời. While Bassanio and Antonio were out to find Shylock, Portia was facing her own problems. Portia's father had arranged conditions of her marriage before he died. Trong khi mà Bassanio và Antonio thì đi tìm Shylock, were out to find Shylock, Portia was facing her own problems. Portia đang đối mặt với lại là những vấn đề của cô ấy. Portia's father had arranged conditions of her marriage before he died. Portia's father, cha của Portia, had arranged, đã sắp xếp conditions, những cái điều kiện of her marriage, về cái việc kết hôn của cô ấy, before he died, trước khi ông ấy chết. Cha của Portia đã sắp xếp những cái điều kiện về vấn đề kết hôn của cô ấy trước khi ông ấy chết. He didn't trust Portia's judgment. Ông ấy đã không tin tưởng vào những cái nhận xét, những cái đánh giá, những cái nhìn nhận của Portia. He felt that she would choose an unsuitable person to marry. Ông ấy cảm thấy rằng cô ấy sẽ chọn một người không phù hợp để kết hôn. So before he died, he had put 3 chests in a room. Cho nên trước khi ông ấy chết, ông ấy đã đặt 3 chiếc rương vào trong một căn phòng. One chest was made of gold. One of silver and one of lead. Một cái thì được làm bằng vàng, một cái được làm bằng bạc, silver, and one of lead. Một cái còn lại được làm bằng chì. In one of these chests was a small picture of Portia. Một trong số rương này là một bức ảnh nhỏ của Portia. If a suitor choose the right box, he would find the picture. Nếu như một người đến cầu hôn mà chọn đúng cái hộp đó, đúng cái rương đó, he would find the picture. Anh ấy sẽ kiếm được cái tấm ảnh đó. That means that he could propose to Portia. Điều đó có nghĩa là anh ta có thể cầu hôn Portia. Portia's father believed that the best husband would know which box to choose. Cha của Portia thì tin rằng người chồng tốt nhất sẽ biết được là cái rương nào để chọn. If he found the wrong box, he would have to leave the house right away. Nếu mà anh ta chọn sai cái rương, anh ta sẽ phải rời khỏi ngôi nhà ngay lập tức, rời đi ngay lập tức. He wouldn't be allowed to marry Portia.
anh ta không được phép cưới Portia. In addition, he wouldn't be able to marry anyone or have a girlfriend for the rest of his life. Một cái điều thêm nữa, he wouldn't be able, anh ta sẽ không thể marry anyone, cưới ai, or have a girlfriend, hoặc là có một người bạn gái nào, for the rest of his life, cho đến cuối đời, trong phần đời còn lại. Every suitor had to sign a contract agreeing to the condition. Mỗi người đến cầu hôn thì phải ký vào một cái hợp đồng đồng ý rằng, cái biên bản đồng ý rằng với những cái điều kiện, đồng ý với những cái điều kiện này. It was a big risk for them. Đó là một sự rủi ro lớn cho họ. But Portia's father felt that his daughter was worth the risk. Nhưng mà cha của Portia cảm thấy rằng his daughter, con gái của ông ta, was worth the risk. The risk. Con gái của ông ta thì giá trị hơn những cái rủi ro đó. Portia lived in a small town called Belmont. He had many men visit her house. Portia sống ở một thành phố gọi là Belmont. She had many men visit her house. Cô ấy có rất là nhiều người đàn ông ghé thăm nhà. They all wanted to marry her because she was rich and beautiful. Tất cả họ đều muốn cưới cô bởi vì cô giàu có và xinh đẹp. She was tired of having these strange men come to her house. Cô ấy cảm thấy mệt mỏi vì những người đàn ông lạ này đến nhà cô ấy. She was also unhappy that her father didn't judge her judgment. Cô ấy cũng không có vui vẻ, không hạnh phúc bởi vì cha của cô ấy đã không tin tưởng vào những cái nhận xét của cô ấy. Portia often talked to her servant Nerissa about her problems. Portia sẽ thường nói với lại là người phục vụ, người tùy tùng của cô ấy, tên là Nerissa, về những cái vấn đề của cô ấy, about her problems. Nerissa was more of a friend than a servant. Nerissa was more of a friend than a servant. Nerissa thì giống như là một người bạn hơn là một người nô tỳ, một người tùy tùng. Why couldn't my father just trust me? Tại sao cha tôi thì không thể tin tôi chứ? She asked Nerissa one day. Cô ấy hỏi Nerissa một ngày nọ. Your father was right. Cha của cô đã đúng đó. Said Nerissa. Nerissa nói, There are some men bad men out there. They just want to marry you for your money. Có rất là nhiều những người đàn ông xấu ở ngoài kia. They just want to marry you for your money. Họ chỉ muốn cưới cô vì tiền của cô thôi. But the men who come here are so boring. They have bad manner and they are vain. Nhưng mà những người đàn ông đến đây á, thì rất là chán, rất là nhàm chán. They have bad manners. Họ có những cái tính cách xấu. And they are vain. Và họ kiêu ngạo nữa. Some of them drink too much wine. Some of them even smoke. Một vài người thì uống quá nhiều rượu. Một vài người thì thậm chí còn hút thuốc. I'm so sick of these guys. Rồi đến phát bệnh lên với những gã này. Portia was a very independent person. She was capable of making decisions for herself. She also believed that she was smarter than most men. Portia là một người độc lập, một người có lối sống độc lập. She was capable of making decisions for herself. Cô ấy thì có thể đưa ra những cái quyết định cho chính cô ấy. She also believed that she was smarter than most men. Cô ấy tin rằng cô ấy thì thông minh hơn hầu hết đàn ông. Portia was sad. She thought that she would have to marry a boring, stupid man with bad habits. Portia buồn. Portia cảm thấy buồn. She thought, cô ấy nghĩ rằng she would have to marry, cô ấy sẽ phải cưới a boring, stupid man with bad habits, một người đàn ông nhàm chán, ngốc nghếch và với những cái tính cách xấu, những cái thói quen xấu. Not one of these guys decent. What should I do? Không có một người nào phù hợp cả. Not one of these guys decent. Không có một người nào trong số này phù hợp cả. What should I do? Tôi nên làm gì bây giờ? Do you remember the man from Venice? Asked Nerissa. Cô có nhớ cái người đàn ông đến từ Venice không? Nerissa hỏi. Portia's eyes sparkled. Đôi mắt của Portia thì sáng lên. Yes, I remember him. Bassanio, how could I forget?
Tất nhiên rồi, tôi nhớ anh ấy, Bassanio. How could I forget? Làm sao tôi có thể quên được? He was so much better than all of the other men who came here. Anh ấy thì tốt hơn rất nhiều so với tất cả những người đàn ông đã đến đây. He was handsome and gentle. He was charming, kind and intelligent. He was handsome and gentle. Anh ấy thì đẹp trai, anh ấy phong độ và gentle, nhẹ nhàng, lịch thiệp. He was charming, kind and intelligent. Anh ấy thì quyến rũ, tử tế và thông minh nữa. But it's hopeless, nhưng mà không có hy vọng gì đâu. He'll never sign my father's contract. Anh ấy sẽ không bao giờ ký vào cái hợp đồng, cái biên bản cầu hôn của cha tôi. Của cha tôi đã viết cho tôi. Của cha tôi đã viết cho những người cầu hôn. Đó là cái biên bản mà phải chọn một trong 3 cái rương, trong đó có tấm hình của cô Sa. I'm a woman who can't even choose her husband. I'm so unlucky. I'm a woman who can't even choose her husband. I'm so unlucky. Tôi là một người phụ nữ mà thậm chí chọn chồng cho mình cũng không thể. I'm so unlucky. Tôi thật là bất hạnh. Another servant then entered the room. Madam, a message had arrived from a prince of Morocco. He will be arriving tomorrow. Một người tùy tùng khác, một người phục vụ khác thì đến, bước vào phòng. Thứ ba, a message has arrived from a prince of Morocco. Có một tin nhắn được đưa đến từ hoàng tử của Morocco. He will be arriving tomorrow. Anh ấy sẽ đến đây vào sáng ngày mai. Great, another unsuitable suitor. I wonder what problem this one will have. Là một người không phù hợp nữa, là một người cầu hôn không phù hợp nữa. I wonder, to tự hỏi, what problems this one will have. Cái thói xấu nào, vấn đề gì của anh chàng này sẽ có những cái vấn đề, những cái thói xấu nào.